Xin chào các bạn, mình là Suka. Đồng hành cùng các bé trong hành trình làm quen với chữ thư pháp Việt. Hôm nay, mình mời các bạn cùng mình xem một số mẫu thư pháp đơn giản, nét chữ mềm mại, dễ nhìn và rất phù hợp để các bé tập làm quen, quan sát và viết theo. Thank you.